Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn chính là nơi đánh dấu bước chuyển mình của thành phố biển trong kỷ nguyên mới và được kỳ vọng sẽ trở thành biểu tượng sang trọng, thịnh vượng của nàng thơ Quy Nhơn. Sở hữu một khoang thượng lưu tại Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn cũng chính là đặt chân trên một hành trình thưởng ngoạn thú vị, nơi đại dương bao la hòa làm một với không gian sống, mang đến cho bạn những trải nghiệm nghỉ dưỡng chưa từng có. Tọa lạc ngay tại trung tâm quảng trường biển của thành phố Quy Nhơn, Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn nằm tại nút giao của ba trục đường huyết mạch của thành phố là Lê Duẩn, Nguyễn Tư, Vũ Bảo. Vì vậy, nơi đây chắc chắn sẽ mang đến những đặc quyền số 1 dành cho chủ nhân thượng lưu. Cụ thể là sự kết nối hoàn mỹ giữa hệ thống tiện ích ngoại khu gồm bờ biển, các siêu thị, khu vui chơi, trung tâm hành chính và hệ thống tiện ích nội khu sang trọng đẳng cấp. Sự giao hòa hoàn hảo giữa nội, ngoại khu cũng chính là tâm huyết của chủ đầu tư, nhằm mang đến cuộc sống đa diện sắc màu hạnh phúc. Chỉ cần sở hữu một căn hộ tại đây là sở hữu ngay đặc quyền trải nghiệm hệ thống tiện ích hoàn hảo theo tiêu chuẩn quốc tế từ tập đoàn Wyndham. Hãy cùng khám phá 48 giờ, trải nghiệm bất tận của chủ nhân và khách hàng tại Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn. Đón ánh hừng đông rạng ngời từ cửa sổ phòng và lắng nghe sóng vỗ rì rào, tận hưởng không khí tươi mát của biển buổi sáng ngay tại ban công. Thư giãn, thả lỏng tâm trí hoàn toàn với liệu trình chăm sóc sức khỏe chuyên nghiệp tại spa. Cùng gia đình hoặc bạn bè tự tin thả dáng check-in và đắm mình trong làn nước mát tại bể bơi vô cực tuyệt đẹp. Quây quần cùng nhau trong buổi tối sang trọng tại nhà hàng 5 sao với dịch vụ đẳng cấp theo tiêu chuẩn quốc tế. Dạo chơi khu ẩm thực chợ đêm ngay sát bên dự án, thưởng thức đặc sản địa phương hay hòa mình vào không khí sôi động của một thành phố biển về đêm ở hệ thống bar pub sát chân tòa tháp. Thưởng thức tách cà phê và dạo chơi tại vườn Thượng Uyển thơ mộng. Thả ga mua sắm tại 5 tầng trung tâm thương mại sầm uất bậc nhất thành phố Quy Nhơn ngay trong dự án. Thưởng thức bữa tối bằng tiệc nướng tại khu vực barbecue. Kết thúc ngày dài với một ly đồ uống được pha chế chuyên nghiệp tại Sky Coffee and Bar The Sailing. Ngắm trọn 360 độ cảnh đêm thành phố Quy Nhơn xinh đẹp và hàng thuyên cùng gia đình, bè bạn. Một tâm điểm vàng giữa thành phố sầm uất, một thế giới tiện ích tiêu chuẩn quốc tế, giúp những chủ nhân tương lai trải nghiệm phong cách nghỉ dưỡng mặt biển sang trọng và cuộc sống tiện nghi ngay nơi thềm nhà. Tất cả tinh hoa thế giới đều quy tụ tại ngay trong tuyệt tác Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn. Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn, tuyệt tác nghỉ dưỡng, kế vị tinh hoa. Để trải nghiệm mỗi ngày là kỷ niệm đáng nhớ về cuộc sống không ngừng nâng cấp. Hãy cùng khám phá và gia nhập cộng đồng cư dân Wyndham Sailing Bay Resort Quy Nhơn.